Nếu có một món ăn mà gần như mọi người trên hành tinh này đều từng ăn thì đó không phải là pizza, không phải là hamburger, mà có khi cũng không phải là cơm. Đó là mì tôm, một gói nhỏ vài phút với nước sôi là xong một bữa. Mà thích thì ăn sống cũng được, không cầu kỳ, không nghi lễ và không phân biệt giàu nghèo. Nhưng điều nghịch lý là mì tôm không sinh ra để ngon, cũng không sinh ra để trở thành một biểu tượng ẩm thực. Nó sinh ra trong một bối cảnh rất u ám của lịch sử, hậu chiến, đói kém và tuyệt vọng. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản là một đất nước tan hoang đúng nghĩa. Thành phố bị bom phá nát, hàng triệu người mất nhà cửa, kinh tế kiệt quệ, lương thực thiếu trầm trọng. Người dân phải xếp hàng dài để nhập khẩu phần ăn. Đó không phải là cảm giác, mà đó là trạng thái thường trực. Trong bối cảnh đó, một điều kỳ lạ xảy ra. Nhật Bản không thiếu bột mì, nhưng lại thiếu gạo. Bột mì đến từ viện trợ của Mỹ, nhưng nó không phù hợp với thói quen ăn uống truyền thống của người Nhật. Người dân quen ăn cơm và không quen ăn bánh mì kiểu phương Tây. Bột ở đó nhưng lại không thể biến thành bữa ăn tiện lợi kiểu truyền thống. Và khi một nguồn lương thực không đi vào được cuộc sống thì trên thực tế nó vô dụng. Đây chính là bài toán cốt lõi mà mì tôm ra đời để giải quyết vấn đề. Có một người tên là Ando, ông không phải là một đầu bếp nổi tiếng, cũng không phải là một nhà khoa học thực phẩm. Ông là một doanh nhân từng thành công, từng phá sản, từng trắng tay. Ông hiểu cảm giác đói không phải qua sách vở mà qua trải nghiệm cá nhân. Ông Ando kể rằng ông bị ám ảnh bởi hình ảnh người dân xếp hàng dài trong giá lạnh để mua mì ngoài phố, không phải vì mì ngon mà vì đó là thứ duy nhất có thể ăn được lúc ấy. Ông đặt một câu hỏi nghe rất đời nhưng lại cực kỳ khó. Có cách nào để tạo ra một món ăn rẻ, dễ nấu, để được lâu và ai cũng ăn được hay không? Nó không nhất thiết phải là một món ngon, không phải là một món sang, mà là một món để không chết đói. Một buổi tối, ông Ando nhìn thấy vợ của mình đang thì rán mì. Khi mì được rán ở trong dầu, nó khô lại và cứng đi. Nhưng khi đổ nước vào, sợi mì mềm ra rất nhanh. Khoảnh khắc đó cực kỳ quan trọng và ông nhận ra rằng nếu loại bỏ nước trong mì bằng dầu nóng thì có thể tái tạo mì chỉ bằng nước sôi. Từ phát hiện rất đời thường ấy, ông Ando bắt đầu thử nghiệm. Ông biến căn nhà nhỏ của mình thành phòng thí nghiệm, không máy móc hiện đại, không trợ lý, không có vốn lớn, chỉ có bếp, chảo, dầu ăn và hàng trăm lần thất bại. Có lần thì mì cháy khét, có lần thì không nở, có lần nở nhưng mà nhạt. Nhưng ông không tìm món ngon mà tìm một món ổn định. Sau vô số lần thử nghiệm, năm 1958, Chicken Ramen ra đời. Mì ăn liền đầu tiên trong lịch sử nhân loại nhưng vẫn gọi là mì tôm cho tiện các bạn nhé. Nguyên lý của nó thì cực kỳ thông minh. Sợi mì được hấp chín trước, sau đó chiên nhanh trong dầu nóng để tạo cấu trúc xốp. Khi gặp nước sôi, nước lập tức thấm vào các lỗ nhỏ li ti trong sợi mì, làm nó chín lại chỉ trong vài phút. Đây không chỉ là món ăn và đây là công nghệ thực phẩm. Mì ăn liền có thể để hàng tháng, thậm chí là hàng năm, nấu trong vài phút, không cần bếp cầu kỳ và ăn ở bất kỳ đâu cũng được. Nó giải quyết bài toán chính xác của hậu chiến, ăn nhanh, ăn rẻ và ăn ngay được. Một sự thật rất ít người biết, đó là khi mới ra đời, mì ăn liền còn đắt hơn mì tươi. Nhiều người Nhật còn chê, sao lại bỏ tiền đi mua mì khô thế này? Nhưng ông Ando hiểu một điều, giá chỉ là vấn đề tạm thời, còn quy mô mới là chìa khóa. Khi mà sản xuất hàng loạt, chi phí giảm, giá mì rơi xuống mức mà sinh viên, công nhân, người nghèo đều mua được. Chỉ vài năm sau, mì ăn liền từ món lạ đã trở thành một thực phẩm quốc dân. Năm 1971, ông Ando tiếp tục tạo ra mì ly. Phát minh này cũng không phải là bình thường đâu, tác dụng cực kỳ lớn. Mì ly thì không cần mang theo bát, không cần mang theo tô, chỉ cần mở nắp đổ nước sôi và chờ vài phút. Từ đây thì mì tôm trở thành một thực phẩm di động. Nó phù hợp với nhịp sống công nghiệp, văn phòng, tàu điện, công trường. Thậm chí sau này NASA còn đưa mì ly lên vũ trụ cho phi hành gia ăn. Đây là lúc mì tôm thoát khỏi vai trò món cứu đói để trở thành món ăn của thời hiện đại. Vậy, ai là người phát minh ra mì tôm? Đó là ông Ando, tên đầy đủ là Momofuku Ando, chính là người đã phát minh ra mì tôm hiện đại. Thực tế thì mì đã có từ hàng nghìn năm ở Trung Quốc, Ý, Trung Đông, nhưng mì ăn liền, đúng nghĩa chế nước là ăn, thì ra đời vào năm 1958 tại Nhật Bản bởi một con người cụ thể với một mục tiêu rất nhân bản. Mì tôm có mặt ở vùng thiên tai, khu chiến sự, trại tị nạn, ký túc xá, doanh trại quân đội, thậm chí là trong ngăn kéo của những người giàu. Nó trở thành lưới an toàn thực phẩm cho hàng trăm triệu người. Khi kinh tế suy thoái, khi thiên tai ập đến, khi chiến tranh nổ ra, mì tôm luôn là thứ xuất hiện đầu tiên trong các gói cứu trợ, không phải vì nó ngon mà vì nó ổn định và đáng tin. Ông Momofuku Ando từng nói, hòa bình sẽ đến khi con người ăn đủ no. Mì tôm không phải sinh ra để trở thành một biểu tượng của ẩm thực, nó sinh ra để con người không chết đói. Và chính vì thế, dù bị chê là thiếu dinh dưỡng, dù bị coi là món ăn không tốt, mì tôm vẫn tồn tại, vẫn lan rộng, vẫn là một trong những phát minh ảnh hưởng nhất của thế kỷ 20. Sau đây là một số kỷ lục thú vị liên quan đến mì tôm. Kỷ lục 1, thực phẩm được ăn nhiều nhất trên thế giới trong nhóm những đồ ăn chế biến.
Theo đó thì mỗi năm thế giới tiêu thụ khoảng 120 cho đến 125 tỷ suất mì tôm. Con số này có nghĩa là trung bình mỗi giây có hơn 3.800 gói mì được ăn ở đâu đó trên hành tinh này. Nếu xếp tất cả số gói mì ăn liền tiêu thụ trong một năm, chúng ta có thể quấn quanh trái đất nhiều vòng. Không có pizza, không có hamburger hay xúc xích nào đạt đến quy mô này. Kỷ lục số 2 liên quan đến Trung Quốc. Trung Quốc là quốc gia ăn mì tôm nhiều nhất hành tinh với khoảng 40 cho đến 45 tỷ gói mỗi năm, tức là chiếm hơn 1/3 lượng mì tôm trên toàn cầu. Điều đáng nói, Trung Quốc vừa là cái nôi của mì cổ truyền, mì truyền thống, vừa là thị trường tiêu thụ mì ăn liền, mì tôm lớn nhất trên hành tinh. Mì tôm ở đây không chỉ là món ăn tạm mà còn là thực phẩm đô thị hóa gắn với nhịp sống nhanh, công nhân, sinh viên và những người lao động xa nhà. Đấy là tính tổng thôi, còn nếu mà tính trên bình quân đầu người thì phải là Việt Nam. Tính theo bình quân đầu người, Việt Nam thì thường nằm trong top 3 thế giới về tiêu thụ mì tôm. Có những năm trung bình một người Việt ăn từ 80, 90 gói mì, thậm chí là hơn 100 gói mì một năm. Tức là khoảng 2 gói mì mỗi tuần, tính cả trẻ em, người già. Với quy mô dân số hơn 100 triệu người, Việt Nam thường xuyên nằm trong top những quốc gia tiêu thụ mì nhiều nhất thế giới, cùng với Trung Quốc và Indonesia. Mì tôm cũng lập kỷ lục là món ăn có mặt ở nhiều quốc gia nhất. Hiện nay mì tôm được sản xuất và tiêu thụ tại hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, từ châu Á, châu Phi, châu Âu, châu Mỹ đến cả Trung Đông. Ở mỗi nơi mì tôm đều được bản địa hóa, ở Hàn thì cay, ở Nhật thì béo béo, mì Hà Lan dành cho người Hồi giáo, vị phô mai cho châu Âu và có cả vị cà ri cho khu vực Nam Á. Ít có món ăn nào thích nghi văn hóa tốt như mì tôm. Kỷ lục thứ 5, trong các gói cứu trợ thiên tai, chiến tranh, tị nạn trên toàn cầu, mì tôm là một trong những thực phẩm xuất hiện nhiều nhất. Lý do thì rất thực tế, nó nhẹ, nó để được lâu, dễ vận chuyển và chỉ cần đun nước nóng. Mì tôm đã có mặt trong các khu vực động đất, lũ lụt, các trại tị nạn, thậm chí cả vùng chiến sự. Đây là kỷ lục thầm lặng nhưng cực kỳ quan trọng bởi vì mì tôm cứu đói cho hàng trăm triệu người. Kỷ lục thứ 6, mì tôm cũng đã được mang lên vũ trụ. Mì tôm là một trong số rất ít những thực phẩm đã được NASA và các cơ quan không gian chấp nhận để mang lên vũ trụ. Phiên bản mì ăn liền dành cho phi hành gia được điều chỉnh để không tạo vụn, dễ ăn trong môi trường không trọng lực, vẫn giữ được hương vị. Từ bữa ăn sinh viên đến bữa ăn ngoài trái đất, mì tôm đã đi chọn một vòng văn minh. Kỷ lục tiếp theo, thực phẩm có thời gian sử dụng dài nhất trong đời sống hàng ngày. Vâng, không phải đồ hộp, không phải bánh quy quân đội mà mì ăn liền là một trong những thực phẩm phổ biến nhất có hạn sử dụng dài. Chúng ta đang nói là phổ biến và vẫn có hạn sử dụng dài, thường từ 6 tháng cho đến hơn 1 năm. Điều này khiến mì tôm trở thành thứ dự phòng quốc dân, nhà nào cũng có vài gói mì phòng khi mưa bão, thất nghiệp, hết tiền hay là lười nấu ăn. Và mì tôm cũng có một kỷ lục đặc biệt. Mì tôm thường xuyên bị gắn mác là món ăn nhà nghèo, không bổ, ăn tạm. Nhưng bất chấp mọi chỉ trích, mì tôm chưa bao giờ biến mất. Ngược lại, nó ngày càng đa dạng, cao cấp hóa, nhiều vị và nhiều phân khúc giá. Ít có sản phẩm nào vừa bị coi thường, vừa sống bền bỉ như mì tôm. Tổng kết lại, mì tôm không giữ kỷ lục vì sang trọng mà vì thiết thực, không vì ngon nhất mà vì có mặt đúng lúc con người cần nhất. Và đó là lý do một gói mì nhỏ bé lại trở thành một trong những biểu tượng lớn nhất của thế kỷ 20, thế kỷ 21. Và người đã phát minh ra mì tôm đó là ông Ando, một người Nhật Bản. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.